Vâng, xin chào anh em. Video clip ngày hôm nay chúng tôi xin giới thiệu anh em là trong phiên bản Motorcycle Tab 3.5 mới nhất thì chúng tôi đã hỗ trợ thêm rất nhiều các cái xe mà có thể chúng ta test được bảng đồng hồ tableau và hệ thống chiếu sáng LED. Thì anh em biết rằng là để mà đi học mà sửa được những cái hệ thống chiếu sáng LED hay là đồng hồ tableau thì đó là lĩnh vực của dân làm điện tử, và khi là lĩnh vực dân làm điện tử ấy, thì nó lại có cái tư duy nó khác với cái lĩnh vực mà làm cơ khí, và đây là một cái khó của anh em. Cho nên là không phải chúng ta đi làm sửa chữa điện tử mà chúng ta ra nhìn cái mạch mainboard mà anh em cứ chỉ vào mấy cái vị trí đấy mà sửa được, mà chúng ta phải có nguyên lý. Vậy thì để mà học nguyên lý được thì lại là rất khó với anh em, và thấu hiểu những cái khó khăn đó thì DT Auto chúng tôi đã phát triển công nghệ AI để hỗ trợ cho anh em sửa chữa những cái bảng đồng hồ và hệ thống chiếu sáng LED với chỉ một cái cáp rất đơn giản thôi. Và khi chúng tôi cung cấp cái chức năng này thì chúng tôi sẽ cung cấp bao gồm chức năng trong phần mềm và chức năng đây, anh em có thể xem chức năng trong phần mềm. Trong đó có phần ECU, bởi vì LED hay là tắp lô đồng hồ thì nó là một dạng ECU, và chúng ta có thể ở cái menu LED đây hoặc là ở menu là dashboard đây. Và đấy là phần mềm chúng tôi đã hỗ trợ ở trong phần mềm khi mà chúng tôi cung cấp cho anh em về cái dịch vụ này. Thì ở trong phần mềm ngoài ra thì chúng ta còn có thêm một cái cáp, ở đây là cái cáp. Cái giá trị của cái cáp này thì là 950.000. Anh em biết là bây giờ lạm phát rất là nhiều và nhập vật tư cũng rất là lớn và công lao động thì bây giờ cũng cao, nên là chúng tôi cũng cố gắng để có cái giá thành là thấp hơn để cho anh em cung cấp để cho anh em sửa chữa. Thì đây cũng là một cái mức độ mà chúng tôi cũng đã phải điều chỉnh rất là tốt và không tăng giá, mặc dù giá vật tư hiện nay đã tăng đến 20% so với bình thường. Trong cái gói cáp này thì gồm có hai phần, có phần điện tử và phần cáp, anh em nhìn đây, và có một phần nữa là cái phần giống như cái que đo. Và cả cái bộ này gồm hai phần và nó được liên kết với nhau bằng cả phần điện tử bên trong và bằng cả phần mềm ở trên máy tính. Thì nó sẽ có chức năng là chỉ cần hai cáp này thôi thì anh em có thể test được cả hệ thống chiếu sáng LED và test được cả hệ thống táp lô đồng hồ. Và test như thế nào phải nói thực sự là trên thị trường ấy thì người ta làm thì nó không hẳn là cái việc chức năng test, mà nó chỉ là giả lập tín hiệu để nhìn xem cái táp lô đồng hồ nó có chạy hay không thôi. Còn chúng tôi test đây đúng nghĩa là test sâu được đến lỗi ở từng cái linh kiện ở trên cái mainboard đấy, hoặc là từng cái trạng thái làm việc của cái mainboard cũng như là hệ thống LED. Thì anh em đã xem nhiều video clip rồi thì anh em sẽ biết cái điều này rồi. Và bây giờ thì chúng tôi sẽ giới thiệu ở trong cái bản Motorcycle Tab 3.5 thì anh em thấy là sẽ làm được những dòng xe nào để anh em tham khảo. Nhiều khi anh em có hỏi là làm được xe gì, làm xe gì, thì hôm nay chúng tôi cũng giới thiệu thêm, vì hiện nay thì cái cáp này cũng đang là một cái sản phẩm hot và rất nhiều anh em đã đặt hàng cái sản phẩm này, và chúng tôi cũng đang sản xuất lô hàng mới để cung cấp cho anh em theo phiên bản 3.5. Anh em có thể chọn vào phần LED trước ạ, phần LED trước. Ở đây thì có rất nhiều xe chúng tôi hỗ trợ, ví dụ như Honda chẳng hạn, mình chọn Honda và chọn thị trường Việt Nam thì nó sẽ liệt kê cho anh em tất cả những cái dòng xe đây, anh em nhìn đây, Blade đây, các dòng xe đây. Chúng ta giữ tay vào ấy, thì nó sẽ quay lại nữa. Anh em giữ tay vào thì nó sẽ chuyển theo chức năng là sờ chạm giữ lâu đấy. Và đây thì anh em thấy là những dòng xe của Việt Nam chúng tôi đã làm. Thực ra thì nó có những cái xe mà tắp lô đồng hồ nó cũng giống nhau, LED nó cũng giống nhau thì có thể dùng chung. Và trong những trường hợp này thì chúng tôi để những cái đầu xe mà anh em có thể thực hiện được. Ngoài ra thì anh em có thể xem tiếp theo nữa là cái phần LED cho các thị trường khác, ví dụ như Honda của Thái Lan chẳng hạn, chúng tôi cũng hỗ trợ thêm những cái dòng xe của Thái Lan, rồi các dòng xe của Philippines, dòng xe của Indo, Malai cũng tương tự như vậy. Và anh em nhớ khi chúng tôi vào trong cái phần LED nào thì anh em có thể là còn rất nhiều chức năng ở bên trong sâu hơn, thì một lát nữa tôi sẽ giới thiệu. Giả sử như bây giờ tôi không chọn Honda nữa, tôi chọn Ia chẳng hạn, Yamaha, thì chúng tôi cũng hỗ trợ các dòng xe Yamaha ở thị trường Việt Nam cũng như là thị trường của Thái Lan. Còn bây giờ thì tôi sẽ vào một cái chức năng cụ thể của hệ thống chiếu sáng LED. Ví dụ anh em vào một cái xe nào đó đấy ạ. Đó. Thì ở trong này nó có này, kiểm tra cơ bản về hệ thống LED,
kiểm tra linh kiện chi tiết chuyên sâu cho từng cái main board, chết cái linh kiện điện tử ở bên trong, những cái cấu kiện mà tạo nên cái hệ thống chiếu sáng LED này, là nó sẽ chỉ ra cho anh em là đứt cái mạch đồng nào, rồi chết cái linh kiện nào. Nhiều khi anh em cứ nói là cứ nhìn bằng mắt ấy, thấy cái mạch đồng nó đứt thì hàn vào, thì ra không phải anh em ạ. Trong điện tử mà nó đứt mạch đồng rồi thì chắc chắn linh kiện đã chết rồi, cho nên anh em cứ tưởng là nó chỉ có nhìn bằng mắt mà đứt cái mạch đồng, anh em hàn lên mạch đồng mà nó chạy lại được thì cái số lượng mà tình huống xác suất như vậy nó ít thôi, mà đại đa số thì là nó là chết linh kiện rồi thì nó mới đứt được cái mạch đồng đấy. Cho nên là chúng ta không thể nào mà làm điện tử mà chúng ta không có dụng cụ đo, không có dụng cụ chẩn đoán, mà chúng ta chỉ nhìn bằng mắt thường thôi thì cũng chỉ giải quyết được một số phần nào thôi. Cho nên tôi thấy trong thực tế khi anh em mà đi học về mà anh em không học chuyên sâu mà chỉ có làm cầm tay chỉ việc thôi thì hầu như là anh em về để mà sửa được hệ thống LED, hệ thống táp lô đồng hồ là rất là ít. Tôi cũng nói thật là như vậy, vì cái đó là cái mà nghề của chúng tôi rồi. Chúng tôi là dân làm về nghiên cứu, dân làm về định hướng, dân làm về giải pháp. Tôi nhìn là nó sẽ đến đâu và nó sẽ ở mức độ nào. Cái điều là cái tầm nhìn của chúng tôi là chúng tôi làm được cái điều đó, vì chúng tôi là dân chuyên nghiệp để học với cái này rồi, cho nên là anh em có tiếp cận được đến mức độ nào thì chúng tôi cũng không cần phải hỏi anh em, tôi cũng biết được cái điều đó là nó sẽ tiến triển, nó sẽ có kết quả như vậy. Anh em nhìn thấy ví dụ ở đây là kích hoạt LED pha, kích hoạt LED code, đây là chỉ kích hoạt cái riêng cái bóng LED thôi để test từng cái bóng LED, còn đây là kiểm tra cái main board đó, còn đây là kiểm tra các cái hệ thống sơ bộ bên ngoài, ta kiểm tra cơ bản. Thì khi em vào bên trong ấy thì nó sẽ hướng dẫn ở trên màn hình bằng hình ảnh và hướng dẫn anh em là cắm cái cáp này vào đâu như thế nào, thì anh em cứ thực hiện theo đó. Và đây là chính là cái hướng dẫn. Và anh em cứ hỏi là cái cáp này nhiều thế, máy nhiều cáp thế thì dùng thế nào, thì anh em yên tâm là thiết kế của chúng tôi là thiết kế rất khoa học, có nghĩa là anh em muốn gì thôi, và sau đó thì phần mềm nó sẽ tự động thông minh và nó gọi là help online, có nghĩa là hướng dẫn anh em bằng giọng nói, bằng hình ảnh, bằng AI và bằng những cái sơ đồ mạch điện, rồi bằng cái vị trí ở trên cái mạch in để cho anh em có thể bằng hình ảnh nữa, để cho nên anh em có thể chỉ và em đo kiểm bằng cái vị trí đó thì anh em có thể hoàn toàn làm được đó. Hướng dẫn thì rất đơn giản, thì nói là không có cái máy nào có thể là hướng dẫn mà dễ dàng hơn máy MotoScanTab, vì chúng tôi rất chú ý đến cái suy nghĩ của người dùng cũng như là cái kỹ năng để thiết kế một cái sản phẩm công nghệ, là chúng tôi đã có nghề về làm cái việc này. Tương tự như vậy thì anh em có thể chọn đến phần dashboard, viết tắt chữ DAS ấy. Dashboard chính là cái bảng đồng hồ táp lô đấy. Thì cũng tương tự anh em phải xem các cái tính năng chúng tôi hỗ trợ bên trong đó. Ví dụ xe Việt Nam thì hỗ trợ đầy đủ. Tương tự anh em nhìn thấy rất nhiều các dòng xe chúng tôi đã hỗ trợ. Có những dòng xe mà cái bảng táp lô nó giống nhau thì chúng ta có thể làm tương tự. Và chúng ta chọn theo thị trường Thái Lan đó, rất nhiều xe. Xong chúng ta có thể chọn sang thị trường của xe Yamaha đó, thì chúng tôi cũng hỗ trợ các dòng xe Yamaha. Và tiếp tục thì trong các phiên bản kế tiếp thì chúng tôi lại tiếp tục cập nhật, vì anh em biết là để làm những việc này không thể làm một lúc được, mà đến đâu thì chúng tôi cập nhật để cho anh em được sử dụng, và chúng tôi vẫn hỗ trợ cho anh em là miễn phí. Cho nên là cái việc này thì anh em cũng rất thông cảm là không có ai đủ sức để mà làm một lúc mà được tất cả các xe. Nó là cả một cơ sở dữ liệu cũng như phần lập trình, rồi cũng như cái phần phụ kiện đi kèm. Và ví dụ như anh vào một cái xe cụ thể đi thì anh em thấy là chúng tôi cũng làm rất cầu kỳ. Ví dụ có những cái tình huống nào ở đây không lên nguồn này, hay là mất đèn nền này, hay là chớp nháy này, hoặc là lỗi đèn hệ thống FI, hay là đèn pha khởi động này đó, đèn pha không khởi động này, hoặc đèn cảnh báo nhiệt độ này. Tất cả những chi tiết nào nó bị lỗi thì anh em chọn vào chi tiết đấy thì nó sẽ phân luồng cho anh em. Và chúng tôi cũng lại dùng công nghệ AI, và anh em chỉ có một động tác là bảo sao thì anh em cắm một cái lỗ đấy, cắm một cái chỗ đấy, và cái cáp này là sẽ hướng dẫn anh em cắm như thế nào thì em cắm đúng theo hướng dẫn trên màn hình. Và cuối cùng thì nó sẽ gợi ý cho anh em đến cái kết quả cuối cùng là lỗi linh kiện nào ở đâu, và màn hình cũng sẽ chỉ cho anh em phóng to ra để tôi nhìn luôn, để anh em sẽ chỉ, và nó sẽ chỉ luôn ví dụ nó lỗi linh kiện nào và đứt mạch nào đồng nào thì nó cũng chỉ dẫn cho anh em đầy đủ. Và
Cũng xin thưa là tất cả những cái phần này thì duy nhất Motokentab là có hỗ trợ thôi. Còn những cái thiết bị bình thường thì chắc là người ta cũng không nghĩ đến những cái việc này, vì chúng tôi cũng là những đơn vị mà làm lâu đời nhất ở Việt Nam, cũng là một đơn vị đầu tiên ở ASEAN trong khu vực này là làm thiết bị chẩn đoán cả ô tô, cả xe máy. Dần dần thì nâng cấp dần phần mềm, phần cứng, nâng cấp công nghệ, nâng cấp giải pháp, và đến mức độ như này thì cũng là khá hoàn hảo để cho anh em sử dụng. Hiện nay thì không những ở Việt Nam, Thái Lan, Philippines, Indonesia, Malaysia, Campuchia là sử dụng rất nhiều sản phẩm của chúng tôi. Và Motokentab thì cũng là một sản phẩm có tên tuổi, một thương hiệu uy tín trên thị trường. Vâng, xin cảm ơn anh em rất nhiều. Anh em ủng hộ thì anh em có thể có máy Motokentab rồi thì anh em có thể mua thêm cái cáp này. Và cái cáp này thì chỉ cần về cắm vào là anh em đã trở thành một người thợ sửa tắp đo đồng hồ cũng như sửa led một cách chuyên nghiệp. Vâng, xin cảm ơn anh em.